Đau quá, anh Sơn lệnh ngay phần còn lại của đại đội 1, toàn bộ đại đội 2 và một khẩu đội cối 82 đại đội 4 do anh Thảo, tiểu đoàn phó chỉ huy, quay ngay lại đánh địch. Vào đến nơi thì địch đã rút đi từ bao giờ. Tại chỉ huy sở đại đội 1, cái máy 2W làm móp méo, lăn long lóc, tử sĩ bị chúng nó dùng xẻng bộ binh băm lát mặt. Ba lô quần áo cũng bị rạch nát tứ tung. Tiền phụ cấp chúng tôi vừa mới lĩnh, toàn tiền mới bay như bươm bướm trên mặt đất. Trong một bụi cây gần chỗ bố trí khẩu đại liên cũ, anh Thảo lấy gậy chọc chọc, lôi ra một thùng đạn đầy nguyên rồi gọi toáng lên: Lễ lại đây, mẹ mày. Bảo bắn hết đạn rồi mới chạy, thế thùng đạn nào đây? Đạn địch đấy anh ơi, mẹ mày. Cờ đỏ sao vàng lè lè ra thế này mà mày dám bảo là đạn địch à? Thế là cứ cái gậy sẵn đấy, ông ấy quất vun vút. Thằng Lễ đại liên chân dài ôm vội thùng đạn rồi bỏ chạy sau khi ăn mấy gậy vào lưng. Thu dọn chiến trường xong xuôi, về đến đội hình tiểu đoàn thì trời đã tối. Thật là một đêm nặng nề. Nửa đêm về sáng, có 2 phát pháo hiệu xanh vọt lên trên đỉnh rừng, cách chúng tôi khoảng 3 km. Điện về trung đoàn hỏi thì được thông tin là không có đơn vị nào đứng chân hay làm nhiệm vụ ở vị trí đó, xác định rõ là địch đang bấu bám tiểu đoàn 4. Sáng hôm sau, chỉ huy tiểu đoàn triệu tập toàn bộ các đại đội và trung đội trưởng về họp rút kinh nghiệm. Căn cứ lực lượng địch trong trận đại đội 1 mất chốt và các dấu hiệu đêm qua, dự đoán địch sẽ có thể đánh vào đội hình tiểu đoàn nay mai. Các đơn vị củng cố hầm hào, sẵn sàng đánh địch, cử các tổ thám sát vòng ngoài phát hiện dấu vết, tránh bị bất ngờ. Cuộc họp ngắn vừa tan thì xe trung đoàn có một trung đội của đại đội công binh 19 hộ tống vào đến nơi. Bổ sung súng đạn xong xuôi, tử sĩ thương binh được chuyển lên, là xe vội biến ngay vì sợ bị phục kích. Tiểu đoàn trưởng trực tiếp bố trí lại đội hình. Cái phum đơn vị tôi đang đứng chân, lính gọi là phum cây dừa cụt hoặc phum 19. Trước đây một thời gian, đại đội 19 công binh trực thuộc trung đoàn đóng quân ở đây nên mới đặt tên như thế. Địa hình dốc thoai thoải từ cái chùa cũ đã bị phá hủy. Qua một chảng trống có một khẩu pháo 155 ly xẹp lốp thu được của địch đã mất kim hỏa, là đến con suối cạn hình cánh cung ôm lấy rìa phum. Đại đội 2 xác định là hướng chủ yếu, bám rìa con suối cạn cắt ngang con đường, khống chế chảng trống sườn phải ban chỉ huy tiểu đoàn là trung đội vận tải và khẩu đại liên 30 Mỹ do thằng Luân liên lạc tiểu đoàn lấy được ở kho súng tháng trước. 3 cán bộ tiểu đoàn mỗi người một liên lạc. Tôi nhớ thằng Luân người Thanh Hóa, người nó to vật vã, cái ba lô trên lưng nó cõng đồ cho cả 2 người. Cả nó cả chỉ huy mà vẫn lọt thỏm trên tấm lưng bè bè như cái phản. Ngoài khẩu AK treo bụng, nó còn vác thêm trên vai khẩu đại liên Mỹ này. Băng đạn quấn ngang quấn chéo đầy mình, cứ đụng địch lại hạ càng bắn rèn rẹt. Phần cao nhất địa hình là cái chùa đổ ở trách phía sau bố trí đại đội 4, với khẩu 12 ly 8 còn lại và 2 khẩu cối 82 ly. Đại đội 1 có tăng cường khẩu DK82 giữ sườn trái tiểu đoàn. Vị trí đại 1 nằm trong một chòm cây rậm sát bìa rừng thưa, cách tiểu đoàn bộ khoảng 200 mét bằng một khoảng ruộng khô. Chỉ huy đại đội bây giờ là anh Tuy Voi, người Hà Bắc, thay cho anh Khanh. Anh Lược, dân Hải Phòng, làm chính trị viên phó thay cho anh Quang Dâu bị thương hôm trước. Như là duyên nợ, tôi và anh Kỳ lại được điều động xuống đại đội 1. Ngày 17 tháng 4 năm 79, buổi sáng, anh Sơn tiểu đoàn trưởng kéo theo thằng Điệp xách khẩu M16 xuống đại đội 2. 2 thầy trò dò dẫm ngược dòng suối cạn xem xét tình hình. Việc này đáng lẽ của trinh sát tiểu đoàn, nhưng không hiểu sao hôm đó anh ấy muốn trực tiếp thị sát. Vừa qua khỏi đội hình đại đội 2 hơn 50 mét thì đụng 2 thằng trinh sát địch. Thằng đi đầu đứng trên bờ suối mọc đầy le, há hốc mồm vì bất ngờ nhưng cũng kịp bóp cò khẩu M79. Quả đạn bay thẳng vào đùi anh Sơn, rơi phịch xuống nhưng không nổ vì cự ly quá gần, không đủ vòng xoay. Thằng Điệp, người Huế, học sinh trường quốc học hẳn hoi, cũng bị giật mình. Chĩa khẩu M16 kéo một loạt, 2 thằng trinh sát địch chúi xuống bỏ chạy.
Thầy trò anh Sơn cũng tập tễnh dìu nhau tới đại đội 2 rồi về tiểu đoàn, lệnh cho các đại đội chuẩn bị đánh địch. Trung đội thông tin đang họp trong cái nhà sàn con, nghe tiếng póc của M79 và tiếng Tiểu Liên hướng lòng suối Cạn. Sớn xác ngó ra ngoài, anh Nhương lao về hét thông báo địch rồi xua chúng tôi xuống các đại đội ngay. Tôi và anh Ki vừa lao xuống cầu thang thì khắp các đại đội tiếng súng đã rộ lên. Hai thằng cắm cổ chạy vượt qua khoảng trống về đại đội 1. Không thể nói đạn bay chiu chíu hay các bụp bên tai nữa, vì lúc này đã ào lên như một lồi cơm sôi dần từ khắp các hướng. Sau mấy lần ngã chúi vì vấp, hai thằng cũng chạy về tới ban chỉ huy đại đội 1. Địch đã bám được vào lòng suối Cạn trước mặt đội hình đại đội. Cứ nhô lên thằng nào là trung đội 1 xỉa ngay thằng đó. Biết không thể lên theo hướng này, nó để lại bộ phận bắn kiềm chế rồi quay sang bìa rừng đánh vào hướng trung đội 2, trung đội 3. Khẩu DK82 làm kẹp giữa hai trung đội làm liền mấy trái. Tiếng nổ làm tai ù đặc. Lính trung đội 2 hô ầm ầm, cối bắn trước đội hình 40 mét. Thằng Dung tiểu đội trưởng cối 60 do ù tai, lại đang cuống cả lên liền lấy cự ly 40 mét thả đạn. Quả đạn cối rơi sát ngay khẩu đội DK82. Thằng Hạnh, xạ thủ số 1 dính ngay một mảnh vào đầu làm quay táng ra. Một chú nữa dính mảnh vào đùi. Thằng Mận, tiểu đội trưởng DK phát khùng, cõng thằng Hạnh về đặt làm trong quan sát sở, rồi xách AK chạy sòng sọc về khẩu đội cối tính ăn thua đủ. Dung kỳ đà, mặt xanh như tàu lá. Anh Tuy chửi ở Mỹ can chúng nó ra. Bên hướng tiểu đoàn bộ, địch cũng bị trung đội vận tải với khẩu đại liên của thằng Luận ghìm chân không vượt qua chảng được. Cối 82 đại 4 thì cứ dã vào bìa suối theo yêu cầu của đại 2. Thằng Cường vận tải thấy thưa đạn, bò lên định dí quả H12 giá cạnh khẩu pháo 155 ly thì bị chúng nó tỉa. Viên đạn có mắt đi qua trán nó. Anh Sơn bị thương vì quả M79 hồi sáng không đi lại được, nằm trong hầm quay điện thoại hỏi hết đại đội này đến đại đội khác, rồi quay xuống đại 1. Cán bộ đại đội chạy hết xuống các B nên tôi báo cáo luôn. Đại đội 1 vẫn vững, anh yên tâm. Ngon nghe thằng em. Đúng lúc đó, ngay sau chỉ huy sở đại đội sát mép trảng, đằng sau ụ mối thấp thoáng mấy thằng địch áo đen. Tiếng AK toang toác ngay sau lưng. Đạn xuyên qua lóc lèo lợp bằng mấy mảnh tôn rách, thủng lỗ chỗ. Thằng Căn, thằng Đồng liên lạc nhảy ra lúp sau lèo, bắn cản địch. Sợ mất máy, tôi lăn vào lèo, đè cả lên người thằng Hạnh đang khò khè. Giật vội cái máy điện thoại rồi nhào ra. Thấy thằng Thư y tá đang nhớn nhác, tôi bảo nó trong lèo còn thằng Hạnh đang bị thương nằm đấy, vào kéo lốt nó ra đi. Anh Tuy thấy địch đánh rát phía sau, thét khẩu đại liên quay lại giá súng ngay cạnh lèo bắn dữ dội. Lúc này chẳng thấy tiểu đội trưởng Quyến Khợp đâu nữa. Đại liên chỉ còn thằng Nhạ tân binh, người Thái Bình, và thằng Lễ. Thằng Nhạ cứ ngồi xổm chồm chỗm trên mặt đất mà đẩy cò. Hai thằng liên lạc và tôi cũng bắn điên cuồng hỗ trợ. Cái ụ mối lớn cạnh gốc cây to mấy thằng địch nấp bục dần từng mảng. Biết không ngon ăn chúng nó rút lui. Chúng tôi vận động lên đến đó, thấy quanh ụ mối máu me be bét lẫn cả bông băng. Thu được 2 quả lựu đạn địch chưa kịp ném. Tôi chạy vào trong lều đại đội, mắc vội dây vào máy. Chắc tiểu đoàn đang sốt ruột quay máy lên tôi bị giật rung cả tay. Lập cập mấy lần mới xong, liên lạc lại thông suốt. Anh Tuy báo cáo tình hình, nghe máy một lúc rồi nhăn mặt đưa tổ hợp cho tôi. Tiếng súng thưa dần rồi im hẳn, thế mà đã quá chưa lâu rồi. Đến lúc này anh Tuy mới gọi: Thư, băng cho tao. Anh ấy bị một viên AR-15 xuyên bắp đùi, máu ra không nhiều. Cái mũ cứng của thằng Nhạ cũng bị đạn xuyên thủng vành 2 lỗ tròn lúc nó ngồi xổm bắn đại liên. Buổi chiều nó cứ ngơ ngẩn sờ sờ cái lỗ thủng, cười ngây ngô. Khẩu DK82 do quân ta đánh quân mình, bị thương 2, còn lại 3 người. Tiểu đoàn rút luôn khẩu đội này về đội hình đại đội 4. Trung đội 2 được lệnh bung ra ngoài đội hình đại đội, qua bờ suối Cạn thám sát địch. Bọn này cũng chỉ lò dò qua trảng đến suối, loanh quanh một lúc,
bắn bậy mấy loạt rồi về. Đạn thiếu, lính đi mót từng viên đạn lẻ rơi vãi tra vào băng. Chẳng bù cho những lúc chúng nó cứ bẻ đầu cắt tút, dốc thuốc đạn đổ vào để nhóm bếp pha trà. Đại đội 3 sau một thời gian đi phối thuộc trung đoàn được trả về đội hình. Cắt rừng về đến nơi thì trời đã gần tối. Bố trí ngay sau lưng tiểu đoàn thêm một đại đội, dẫu chỉ hơn 30 tay súng, ai lấy cũng yên tâm hơn hẳn. Anh Tuy chào chúng tôi rồi chúng gậy tập tễnh về tiểu đoàn bộ. Hôm sau cũng theo xe thương binh tử sĩ cùng anh Sơn tiểu đoàn đi viện luôn, lập kỷ lục người chỉ huy đại đội 1 trong thời gian ngắn nhất, chỉ 2 ngày. Anh Quảng trung đoàn cử về thay, nhận chức tiểu đoàn trưởng. Anh Chính Chét người Hà Lam Linh làm đại đội trưởng đại đội 1. Tình hình yên ắng trở lại. Sau một tuần củng cố, sư đoàn lại chuẩn bị chiến dịch đánh thông lên thị trấn Lích theo thung lũng phía bên kia núi Orang Svai để phối hợp với các sư đoàn bạn. Trung đoàn 2 chúng tôi được lệnh trèo vượt núi này, chặn ngang thung lũng để các đơn vị bạn lùa địch vào đấy cất một mẻ lớn. Orang Svai là một dãy núi cao, nằm theo hướng Tây Bắc, Đông Nam, có những đỉnh độ cao tuyệt đối đạt gần 1.500 mét. Địa điểm bắt đầu cắt vào để vượt núi được xác định đúng cái phum hoang mà đại đội 1 mất chốt tuần trước. Cách phum Dừa Cụt, tiểu đoàn 4 đang đứng chân 6 km. Mệnh lệnh rất rõ ràng, quán triệt đến từng chiến sĩ. Bí mật bất ngờ, tránh các đơn vị nhỏ lẻ của địch. Mang đầy đủ lương thực súng đạn, tác chiến trong 6 ngày. Nhất là đồ đựng nước uống, chuẩn bị tư tưởng hậu cần xong xuôi. Trung đoàn lục tục lên đường. 4 giờ sáng nhận xong phần cơm vắt cho cả ngày dưới anh nuôi là hành quân ngay. Tiểu đoàn 4 đi đầu theo con đường nhỏ ngược về hướng Bắc. Cấm dùng thông tin vô tuyến, cấm bắn bắt liên lạc. Nói theo kiểu Tam Quốc chí thì người ngậm tăm, ngựa khóa nhạc cứ theo khe núi lần lần đi. Một bộ phận của đại đội trinh sát 21 trung đoàn và trinh sát tiểu đoàn 4 thuộc địa hình đi trước bám địch. Gần 6 giờ sáng có lệnh dừng lại. Trinh sát đã phát hiện có khói bay lên trong phum. Bây giờ gọi là phum đại đội 1 mất chốt. Đơn vị im lặng dạt vào rừng, cắt lối khác áp vào triền núi. Bắt đầu leo dốc. 200-300 mét độ cao khởi đầu còn ngon, nhưng càng lên cao càng khó đi. Rừng nguyên sinh trên núi dày dịt dây leo, tầng cây cao khép tán, tỏa bóng thâm u che phủ. Đã 9 giờ sáng mà đáy rừng vẫn nhờ nhờ tối. Những cây con bên dưới bị cớm nắng, thân mảnh thẳng đuột, ken dày như thành. Tôi cũng biết là phải giữ hơi đều, hít sâu và thở ra từ từ. Nhưng đến khoảng gần trưa thì mớ kiến thức dưỡng sinh ấy trở thành vô dụng. Mồm, mũi và tai cùng thi nhau hoạt động hết công suất. Đấy là còn được đi sau đấy. Còn mấy thằng trinh sát đi đầu, vừa đi vừa phạt cây mở đường lên thì phải biết chúng nó siêu như thế nào. Khoảng tiếp xúc giữa ba lô và lưng áo đã ướt đẫm mồ hôi. Rồi cái ruột tượng 5 ký gạo quàng quanh cổ cũng ướt nốt phần đáy. Quai máy, quai súng siết vào vai tê dại. Vẫn chưa có lệnh nghỉ. Đi cho kịp giờ hiệp đồng. Toàn đơn vị, thằng nào thằng nấy khoanh tay trước bụng, còng lưng vượt dốc. Thằng Tào, thằng Lại anh nuôi đại đội 1 cậy mang nhẹ, chỉ phải khiêng cái lồi nhôm quân dụng nên cứ băng băng vượt trước. Nhọ nồi quẹt vào lá cây, từ lá lại quẹt vào mặt những thằng đi sau lem nhem. Ông Thào tiểu đoàn phó tức, vừa xoa mặt vừa quát chúng nó đi ra sau. Nhưng hai thằng này cứ như điếc, càng vọt khỏe, mỗi lúc một xa. Bất lực, thế là bố ấy cứ lấy cái gậy trống phi theo nhưng trượt. Đã thế lại còn mất đà ngã quay ra. Lính tráng cười ồ lên hô: "Tháo đạn đứng dậy!" Mẹ hai thằng cá trớn rồi biết tay tao. Chửi với chữ ngượng thế thôi, chứ sức chó đâu mà đuổi. Tình huống khôi hài cũng làm quên đi cái mệt được một chốc. Quá trưa, có lệnh nghỉ ăn cơm.
Tôi kiếm một chỗ phẳng, ngồi phịch xuống, dựa vào ba lô vẫn quàng nguyên sau lưng, hồng hộc thở. Đỡ mệt, dở cơm vắt ra ăn. Bây giờ vợ hỏi muốn ăn gì còn phải nghĩ, chứ lúc đó vèo một cái là nửa vắt cơm với chút bột gia vị đã chui tuột vào trong bụng, mà vẫn còn thòm thèm. Huống chi hôm đó lại có món mắm trâu của bọn Cối Đại Một. Thịt trâu ăn chán rồi, còn lại nước thịt. Chúng nó cho muối, bột gia vị vào, rồi đun nhỏ lửa cho đến khi cô lại sền sệt. Đổ vào đoạn ống DK82, lấy ly lông bịt lại mang theo khi hành quân. Loại mắm đó hao cơm vô cùng. Nghỉ một lát lại leo tiếp. Rừng ở độ cao lớn, quang hơn nhưng độ dốc lớn hơn. Bắt đầu có mây mù, trời tự nhiên tối lại. Những hạt nước li ti nhưng dày đặc làm triền dốc trơn nhẫy. Khổ nhất là lính pháo DK75 đại đội 17 trung đoàn. Khẩu đội trưởng đi trước, dùng xẻng pháo đào khoét triền núi thành những cái hốc, cho bọn khiêng pháo phía sau có chỗ đặt chân. Hai thằng khiêng lòng, mỗi thằng một đoạn tầm vông, thằng xỏ miệng, thằng xỏ đuôi. Hai đoạn tầm vông ằn xuống dưới sức nặng của lòng pháo. Cứ chầy trượt như thế mà bám sườn leo lên. Bọn mang đạn buộc hai ống DK néo lại làm một, cúi đầu gần gần bước. Thỉnh thoảng có thằng trượt chân, lòng pháo lăn lông lốc, rồi mắc lại ở một gốc cây nào đấy. Chúng nó lại quay lại, nhẫn nại kéo lên không kêu một tiếng. Để đại đội DK75 của trung đoàn vượt qua là tôi đã bị tụt lại sau tiểu đoàn 4 khá xa rồi. Hai thằng một máy, anh Ki đi cùng tôi cũng không giục không nhắc gì, cứ lùi lũi đi đằng sau. Khi các đơn vị khác nghỉ, chúng tôi vẫn cứ cắm cúi bước để theo kịp đơn vị. Trời sâm sẩm tối thì gần lên tới đỉnh. Một hơi gió tạt qua mát lạnh. Gió sườn tây núi Orang thổi từ vịnh Thái Lan, nghĩa là sắp đổ dốc xuống núi. Trời bắt đầu mưa lất phất. Thật lạ lùng, mới bên này cách mấy trăm mét khí hậu khô giang nóng kinh người, mà sang sườn bên này thời tiết quay ngược 180 độ. Lần đầu tiên tôi biết thế nào là mưa địa hình. Bây giờ đọc thêm thì mới biết hiện tượng địa lý ấy nó gọi tên là thế, chứ lúc đấy thì biết chó gì. Chỉ biết là rất mệt, mệt đến há hốc mồm. Tôi chui vào một bụi rậm vờ đi đái, rồi tháo bao gạo đổ đi 1/3 ruột tượng. Trông kỹ ra thì trong bụi ấy cũng trắng xóa gạo đổ của những thằng đi trước. Gạo nhẹ đi, nhưng nỗi nhọc ngày càng một tăng lên. Đôi chân dường như không phải của tôi nữa mà như đi mượn. Trời tối đen, cứ nghe tiếng vạch cây rào rào đằng trước mà chạnh choạng lần theo. Thỉnh thoảng lại vấp phải chân những thằng đang nằm ngủ, hoặc nghỉ thò ra giữa lối, ngã lăn ra, mồm vập vào súng đau điếng. Phát cáu lên bảo chúng mày muốn ngủ thì cứ chui vào bụi mà nằm, sao lại ngáng chân bố mày. Về sau mới biết có những thằng mệt quá ngồi nghỉ, sợ ngủ quên mất lên cứ thò chân ra đường để có ai đi sau vấp vào đánh thức, rồi lại lần theo. Không thì lạc mất đơn vị, mà lạc ở đây chắc chỉ có làm mồi cho hổ. Giờ thì chẳng còn phân biệt được đơn vị nào vào đơn vị nào nữa. Cứ thằng khỏe đi trước, thằng yếu đi sau. Yếu nữa thì đi sau rốt như bài ca con voi của bọn trẻ con. Giờ nắm cơm vắt ra, nó đã chua loét phần bên ngoài. Tôi bẻ đôi, cạp cạp mấy miếng phần lõi rồi lẳng vào bụi, nhai và nuốt với lý trí là để nạp thêm năng lượng thôi, chứ không hề thấy đói. Không phải cảm giác mệt nữa, phải nói là cảm giác tuyệt vọng đôi khi trào lên và dần dần chế ngự con người. Một cái đầu đờ đẫn trên một đôi chân rời rã, lúc nào cũng trực gục xuống, dần dần xung quanh chẳng còn ai. Tôi chợt nhận ra điều ấy thì nỗi khiếp sợ bỗng ùa tới làm tỉnh cả người. Tôi dừng lại ghim nhịp thở, lấy lại bình tĩnh nghe ngóng. Chỉ có tiếng gió thổi trong lá, xa xa dưới kia có tiếng lá rung ào ào từng nhịp ngắn. Chỉ có người vịn vào cây vít lại rồi buông ra, lá mới rung theo nhịp ấy. Tôi tháo ruột tượng gạo định lẳng vào rừng cho nhẹ để đuổi theo, nhưng chợt nghĩ lại hệt chuyện cổ tích Grimm. Tôi mở nút ruột tượng, thả gạo dần theo lối chạy để đánh dấu đường.
Tiếng động lá ngày càng gần. Lúc này không chỉ có chạy nữa, mà vừa chạy vừa ngồi phệt tụt dốc xuống. Vừa hết ruột tượng gạo thì va phải một đám lốc nhốc. Chúng nó chửi ầm lên. May quá, khẩu DK82 của đại đội 4 đây rồi. Hóa ra chúng nó cũng suýt lạc đường. Lúc ấy đã là 2 giờ 30 phút sáng. Cả bọn đi thêm một đoạn nữa thì gặp anh Ninh, đại đội phó đại đội 4 hỏa lực với thằng liên lạc đang ngồi nghỉ. Mừng vì đã gặp lại đội hình, chúng tôi bước dấn qua. Đêm tối mịt mùng, bọn DK82 rạch ống bảo quản, tháo đạn cho vào ba lô rồi đốt ống nhựa tìm đường về đại đội 4. Bất chấp lệnh cấm đốt lửa, nhựa cháy xèo xèo, giỏ cả xuống chân bỏng rẫy. Đi một lúc nữa, tôi về tới đội hình tiểu đoàn. Chân núi chỉ còn một đoạn ngắn nữa, võng chăng ngang chăng dọc. Tôi cũng tìm vội 2 cái cây mắc võng, quăng ba lô cái huịch rồi leo lên gần như ngủ ngay tắp lự. Không có khái niệm thời gian, thiếp đi được một lúc tất cả đều choàng dậy. Trên núi không thể xác định được khoảng cách. 3 phát AK nổ đĩnh đạc kiểu bắn bắt liên lạc. Tiếng nổ hồi âm qua các sườn núi, các tàn cây vọng lại ào ào rồi nhòe dần. Chúng nó nhỏm dậy, lào thào hỏi nhau, bọn nào bắn ấy nhỉ? Chắc bọn lạc đường. 2 thằng trinh sát được cử quay lại tìm người bắn. Sồng sộc va vào võng tôi cũng hỏi câu y hệt, bọn nào bắn ấy nhỉ? Mé bụi bên kia có tiếng anh nhương, nhại đều, bọn nào bắn ấy nhỉ? Mấy thằng trinh sát thấy vô lý, im lặng luồn ngược lên. Kiểu này thì lộ mất rồi. Lúc này phía thung lũng dưới núi, tiếng động cơ ô tô, xe xích bỗng rộ lên, vọng lại ầm ĩ. Nhìn rõ loáng thoáng những vệt đèn pha trong sương. Chúng nó đã chạy, chắc là lộ rồi. DK75 và một khẩu pháo 105 ly của địch bắt đầu tương đạn lên núi. Bắn kiểu mù thôi, đạn rơi cách chúng tôi rất xa. Bộ đội thu võng ào ào. Tiểu đoàn lệnh 2 oát lên máy, để lại toàn bộ ba lô cho bộ phận thu gom quân lạc đường trông. Còn tất cả các đại đội lao xuống núi. Lúc bắt đầu vận động, toàn thân tôi đau điếng, cứng đơ, tưởng chừng không cất mình lên nổi. Được một quãng thì ổn định dần dần. Trời mờ sáng, lội qua một hẻm nước tù sâu hoắm. Nước nạnh căm căm thì lên đến một cái trảng rộng. Giữa trảng là con đường đất rộng rãi đầy vết xe cơ giới. Bên kia trảng, một dãy nhà thấp lập tranh làm lẫn những chiếc xe vận tải. Máy cẩu máy xúc màu vàng chóe. Bộ binh dàn hàng ngang tiến lên. Lính đại đội 2 nổ súng ầm ầm rồi hô xung phong. Đại đội 1 hưởng ứng rồi tiếng hô lan ra toàn đội hình tiểu đoàn. Đây là lần đầu tiên tôi thấy tiểu đoàn hô xung phong khi đánh địch. Tiếng đạn nhọn, tiếng hỏa lực, tiếng hô phản hồi giữa 2 vách núi trộn lẫn rền rền không dứt. Khẩu 12 ly 8 giá súng bắn qua đầu bộ binh đùng đùng. Cối 82 và DK quay lòng bắn theo hướng con đường chạy dọc thung lũng. Bắn đuổi là chính, chứ cơ giới nó đã chạy từ đời 8 hoánh. Dọa thế xem có thằng nào sợ lạc tay lái đâm vào đâu không thôi, chứ bắn thế thì nước mẹ gì. Bộ đội tiểu đoàn 4 đã làm chủ căn cứ, không tiêu diệt được bất cứ một thằng địch nào. Thu một khẩu pháo 105 ly, một khẩu DK 75 ly và một số đạn cối 82. Số xe máy địch bỏ lại, toàn đồ Komatsu Nhật Bản, đã bị bắn thủng gần hết lốp, đề phòng quân ta dùng để đuổi theo truy kích. Riêng lố đạn cối 82 sản xuất tại Trung Quốc, trung đoàn ra lệnh gom hủy ngay. Trong trận ô đông hồi trước, trung đoàn 1 thu được đạn cối 82 của địch mang ra xài. Khi thả đạn thì nổ ngay trong lòng súng, hy sinh hết sức đau xót, gần hết một khẩu đội. Phải công nhận bọn này với thằng thầy nó cực kỳ thâm độc. Bây giờ thì các bố mày không có dại. Nắng lên được một lúc thì gặp lính trung đoàn 1 theo đường lớn tiến vào thung lũng. Trung đoàn này cũng gần như phải hành quân suốt đêm hôm qua, đi đường bằng nên khỏe quân hơn. Theo đường lộ vượt qua chúng tôi mãi mốt truy kích địch. Chúng tôi nghỉ lại một ngày chờ công binh, vận tải sư đoàn lên thu hồi chiến lợi phẩm.
Chỉ vì 3 phát súng vô kỷ luật ấy mà tất cả bao nhiêu công giăng bẫy, leo núi vu hồi của cả ngàn con người trở thành công cốc. Về sau, quân Pháp, phòng chính trị quân đoàn xuống đơn vị tôi điều tra mãi nhưng cũng không tìm ra người bắn. Âu cũng là số phận. Như Khổng Minh than với Khương Duy, tiếc thay, dùng mẹo to nhưng lại thành công nhỏ.